Tết sắp gõ cửa mà nhà bạn trông giống bãi chiến trường sau đại chiến của các vị thần bụi bẩn lười biếng. Đừng quá lo lắng vì hôm nay Tori và Tito sẽ cùng bạn thực hiện cuộc cách mạng dọn dẹp nhà cửa thật là nhanh gọn và cực kỳ hiệu quả nhé. Dọn nhà không chỉ là lau chùi cho sạch bóng đâu mà nó còn là cách chúng ta tống khứ những năng lượng tiêu cực tích tụ suốt cả năm dài. Hãy tưởng tượng mỗi hạt bụi là một nỗi buồn cũ đang bám víu và cần được chúng ta tiễn đi ngay lập tức. Bắt đầu bằng một kế hoạch tác chiến cụ thể từ trên xuống dưới và từ trong ra ngoài, giống như cách các siêu anh hùng phân chia khu vực bảo vệ trái đất. Đừng nhảy bổ vào làm mọi thứ cùng lúc nếu bạn không muốn biến thành một xác ướp bị cuốn đầy bụi. Mẹo đầu tiên chính là cặp bài trùng baking soda và giấm trắng để đánh bay mọi vết dầu mỡ cứng đầu bám trên bếp ga lâu ngày. Sự kết hợp này tạo ra phản ứng hóa học mạnh mẽ khiến các vết bẩn phải tự động đầu hàng vô điều kiện ngay trước mắt bạn. Bạn chỉ cần rắc một lớp bột trắng tinh khôi lên bề mặt rồi phun giấm vào để thấy những bong bóng khí li ti đang hăng say làm việc. Chúng giống như những chú lính tí hon đang dùng xà beng nạy từng mảng bám cứng đầu nhất ra khỏi bề mặt kim loại sáng. Sau khoảng 10 phút bạn chỉ việc lấy khăn lau nhẹ là xong xuôi, tất cả mọi thứ sẽ trở nên sáng bóng như mới mua. Căn bếp sạch sẽ không chỉ giúp món ăn ngon hơn mà còn mang lại cảm giác cực kỳ tự tin cho người đầu bếp gia đình. Để làm sạch lò vi sóng đang bốc mùi thức ăn hỗn loạn thì một quả chanh cắt lát thả vào bát nước là cứu tinh tuyệt vời nhất. Hơi nước chanh sẽ làm mềm các mảng bám khô khốc, giúp bạn lau sạch mọi thứ chỉ trong vòng một nốt nhạc. Khi nước sôi, hơi nước mang theo tinh dầu chanh sẽ len lỏi vào từng kẽ hở và làm tan chảy những vết bẩn cứng đầu nhất. Chanh không chỉ diệt khuẩn hiệu quả mà còn để lại một mùi hương thơm mát tự nhiên, giúp lò vi sóng luôn luôn sạch sẽ. Đừng quên lau lại một lần nữa bằng khăn khô để bề mặt bên trong lò thực sự khô ráo và không để lại bất kỳ vệt nước nào. Đây là cách làm vừa an toàn cho sức khỏe lại vừa cực kỳ tiết kiệm mà bất kỳ ai cũng có thể thực hiện. Những chiếc vòi nước inox sau một năm sử dụng thường bị xỉn màu và bám đầy những vết cặn canxi trông rất là mất thẩm mỹ. Đừng vội mua nước tẩy rửa đắt tiền mà hãy lấy ngay tuyếp kem đánh răng mà bạn vẫn thường sử dụng mỗi buổi sáng. Bôi một lớp kem mỏng lên vòi nước rồi dùng bàn chải cũ chà nhẹ nhàng giống như bạn đang vệ sinh răng miệng cho con quái vật kim loại. Chỉ cần rửa lại với nước sạch là vòi nước sẽ sáng choang lấp lánh như vừa mới được mua từ cửa hàng. Sự khác biệt trước và sau khi làm sạch sẽ khiến bạn thực sự phải bất ngờ vì độ bóng loáng của kim loại. Đây là một mẹo nhỏ nhưng lại mang lại hiệu quả cực kỳ lớn trong việc làm mới không gian phòng tắm của gia đình bạn đón xuân sang. Màn hình TV và máy tính thường hút bụi như một thỏi nam châm khổng lồ khiến chúng ta phải lau chùi liên tục cực kỳ mệt mỏi. Đó là do hiện tượng tĩnh điện khi bụi bị hút vào bề mặt màn hình mỗi khi chúng ta sử dụng thiết bị này. Hãy pha một chút nước xả vải với nước sạch rồi thấm nhẹ vào khăn mềm để lau bề mặt màn hình một cách nhẹ nhàng nhất. Lớp nước xả vải này sẽ tạo ra một màng bảo vệ vô hình giúp ngăn chặn bụi bẩn bám lại trong một thời gian. Giờ đây bạn có thể thoải mái xem những chương trình Tết yêu thích mà không còn phải lo lắng về những hạt bụi đáng ghét che khuất tầm nhìn. Đây là một mẹo nhỏ nhưng cực kỳ hiệu quả mà ít người biết đến để giữ cho đồ điện tử sạch. Nếu bồn rửa bát bằng inox của bạn bị mờ và có những vết ố khó chịu thì đừng vội vứt bỏ những vỏ khoai tây sau khi nấu ăn xong. Trong vỏ khoai tây có chứa một lượng tinh bột tự nhiên có khả năng đánh bóng bề mặt kim loại tuyệt vời. Bạn chỉ cần dùng mặt trong của vỏ khoai tây chà sát trực tiếp lên bề mặt bồn rửa rồi sau đó xả lại thật sạch với nước lạnh bình thường. Bạn sẽ phải kinh ngạc khi thấy bồn rửa của mình trở nên sáng bóng và sạch sẽ như mới mua. Phương pháp này không chỉ giúp tiết kiệm chi phí mà còn cực kỳ thân thiện với môi trường vì không sử dụng bất kỳ loại hóa chất độc hại nào cả. Hãy tận dụng mọi thứ trong căn bếp của mình để biến ngôi nhà trở nên rực rỡ đón Tết. Lau cửa kính bằng khăn lông thường để lại những sợi vải li ti khiến chúng ta cảm thấy rất bực mình vì lau mãi mà không sạch bóng. Giải pháp truyền thống nhưng vô cùng hiệu quả chính là sử dụng những tờ báo cũ đang nằm trong góc nhà. Bạn hãy xịt nước lau kính lên bề mặt rồi dùng giấy báo vo tròn lại và lau theo chuyển động hình tròn cho đến khi mặt kính khô hẳn. Mực in trên giấy báo có tác dụng như một chất tẩy nhẹ giúp đánh bay mọi vết bẩn cứng. Cửa kính nhà bạn sẽ trở nên trong suốt đến mức những chú chim có thể nhầm lẫn mà bay va vào nếu bạn không dán trang trí. Một ngôi nhà với cửa kính sạch sẽ luôn mang lại cảm giác rộng rãi và tràn đầy năng lượng tươi mới. Với những chiếc bình cổ hẹp mà tay không thể thò vào được thì hãy dùng một nắm gạo sống và chút nước rửa bát. Bạn chỉ cần lắc thật mạnh tay như đang lắc một ly cốc tai hảo hạng để các hạt gạo tự đánh bật những mảng bám. Các hạt gạo đóng vai trò như những bàn chải nhỏ xíu va đập vào thành bình và cuốn trôi mọi bụi bẩn cứng đầu nhất ở đáy. Đây là cách làm cực kỳ thông minh giúp bạn làm sạch những vật dụng khó nhằn nhất mà không cần dụng cụ gì. Xả lại bình với nước sạch và bạn sẽ thấy chiếc bình thủy tinh của mình trong suốt và lấp lánh như mới. Bây giờ bạn đã sẵn sàng để cắm những cành hoa tươi thắm nhất để trang hoàng cho phòng khách trong những ngày Tết rực rỡ sắp tới. Thảm trải sàn thường rất dễ bị vấy bẩn bởi đồ ăn hoặc nước ngọt trong những bữa tiệc tất niên đông vui của gia đình. Đừng quá hoảng loạn mà hãy rắc ngay một lớp muối dày lên vết bẩn khi nó vẫn còn đang ướt và chưa kịp khô.
Muối có khả năng hút ẩm cực kỳ mạnh mẽ và nó sẽ kéo toàn bộ phần nước màu ra khỏi sợi thảm trước khi chúng kịp thấm sâu. Sau khi muối đã khô hoàn toàn, bạn chỉ cần dùng máy hút bụi để dọn dẹp sạch sẽ đống muối đó. Chiếc thảm của bạn sẽ lại sạch sẽ như mới mà không để lại bất kỳ dấu vết nào của vụ tai nạn vừa rồi cả đâu nhé. Đây là cách xử lý vết bẩn nhanh nhất mà không cần phải mang thảm đi giặt tiệm tốn kém và mất thời gian. Nếu chẳng may bã kẹo cao su dính chặt vào quần áo hoặc thảm thì đừng cố gắng dùng tay để gỡ vì nó sẽ bám càng sâu. Hãy dùng một viên đá lạnh áp trực tiếp lên bã kẹo cho đến khi nó trở nên cứng ngắc và dễ vỡ. Khi kẹo cao su đã đông cứng, bạn có thể dễ dàng dùng một chiếc thìa hoặc dao cùn để bóc nó ra một cách nhẹ nhàng nhất. Cách làm này dựa trên tính chất vật lý của polymer, khi gặp nhiệt độ thấp sẽ trở nên giòn và mất đi độ dính. Quần áo của bạn sẽ lại đẹp đẽ như chưa từng có sự cố nào xảy ra và bạn không cần phải vứt bỏ bộ đồ yêu thích. Đây là mẹo chữa cháy cực kỳ hữu ích cho những gia đình có nhiều khách khứa hay trẻ nhỏ đến chơi vào dịp Tết. Vết dầu mỡ bắn lên quần áo hoặc tường là nỗi ám ảnh kinh hoàng nhất vì chúng thường để lại những vệt ố vàng khó chịu. Bí kíp chính là dùng một viên phấn trắng viết bảng chà sát thật kỹ lên vết dầu mỡ đó ngay khi có thể. Bột phấn có cấu trúc siêu rỗng sẽ hút toàn bộ phân tử dầu mỡ vào bên trong, nó giống như một miếng bọt biển hút nước. Bạn hãy để yên trong khoảng 10 phút để phấn thực hiện nhiệm vụ giải cứu sợi vải khỏi sự xâm chiếm của dầu mỡ. Cuối cùng bạn chỉ cần phủi sạch bột phấn hoặc giặt lại như bình thường là vết dầu mỡ sẽ biến mất hoàn toàn không tì vết. Đây là mẹo cứu cánh tuyệt vời nhất cho những bộ đồ sang trọng mà bạn định diện trong dịp Tết năm nay đấy nhé. Tủ lạnh ngày Tết thường chứa rất nhiều loại thực phẩm khác nhau dẫn đến tình trạng mùi thức ăn bị trộn lẫn cực kỳ khó chịu. Hãy tận dụng bã cà phê sau khi pha để biến chúng thành một bộ lọc mùi tự nhiên vô cùng hiệu quả. Cấu trúc xốp của bã cà phê có khả năng hấp thụ các phân tử mùi hôi trong không khí và thay thế bằng hương thơm dịu nhẹ. Bạn chỉ cần đặt một bát bã cà phê vào góc tủ lạnh và thay mới sau mỗi vài tuần để đạt hiệu quả. Tủ lạnh của bạn sẽ luôn thơm mát và sạch sẽ, giúp bảo quản thực phẩm tốt hơn trong suốt kỳ nghỉ Tết kéo dài của gia đình. Đây là cách làm vừa đơn giản vừa giúp tái chế rác thải hữu cơ một cách cực kỳ thông minh và có ích. Chẳng may làm vỡ ly thủy tinh thì đừng dùng tay không mà hãy lấy một lát bánh mì gối áp nhẹ lên sàn nhà. Những mẩu bánh mềm mại sẽ giống như một chiếc nam châm hút sạch các mảnh vụn li ti mà mắt thường không thấy. Bề mặt nhiều lỗ khí và độ ẩm nhẹ của bánh mì sẽ giúp ghim chặt các mảnh thủy tinh sắc nhọn vào bên trong mà không làm xước sàn. Đây là cách an toàn nhất để bảo vệ đôi chân của bạn và người thân khỏi những tai nạn không đáng. Bây giờ bạn có thể hoàn toàn yên tâm bước đi trên sàn nhà sạch bóng mà không sợ bị thương bởi những mảnh vỡ còn sót lại. Một ngôi nhà an toàn là điều quan trọng nhất để chúng ta tận hưởng một cái Tết trọn vẹn và tràn đầy niềm vui. Gối và chăn sau một thời gian dài sử dụng thường bị vón cục và xẹp lép, trông rất mất thẩm mỹ và không còn êm ái. Hãy bỏ 2 quả bóng tennis sạch vào máy sấy cùng với gối để chúng được đánh tơi và làm phồng như lúc mới. Sự va đập liên tục của những quả bóng tennis sẽ giúp phá vỡ các cục bông bị bện chặt và cho phép không khí nóng len lỏi vào bên trong từng sợi vải. Gối của bạn sẽ trở nên mềm mại và bồng bềnh hơn bao giờ hết cho giấc ngủ ngon. Giờ đây bạn đã có những chiếc gối êm ái như ở khách sạn 5 sao để tận hưởng những phút giây nghỉ ngơi quý giá sau chuỗi ngày dọn dẹp vất vả. Một giấc ngủ ngon sẽ giúp bạn tràn đầy năng lượng để đón chào một năm mới rực rỡ. Mẹo cuối cùng để ngôi nhà thơm tho chính là nhỏ vài giọt tinh dầu và bông gòn rồi đặt sau quạt thông gió. Mỗi khi quạt chạy, hương thơm sẽ lan tỏa khắp các ngõ ngách giống như bạn đang đi lạc vào một khu vườn hoa cỏ mùa xuân. Bạn cũng có thể nhỏ tinh dầu vào lõi giấy vệ sinh để mỗi khi sử dụng mùi hương dịu nhẹ lại được đánh thức. Đây là cách làm thông minh giúp không gian sống luôn tươi mới mà không cần sử dụng đến các loại hóa chất tạo mùi nồng. Dọn nhà đón Tết không chỉ là làm sạch vật chất mà còn là cách để tâm hồn chúng ta trở nên thanh thản nhẹ nhàng hơn rất nhiều. Chúc các bạn thực hiện thành công những mẹo nhỏ này và có một cái Tết thật sung túc hạnh phúc bên gia đình nhé.